Vâng, thưa quý vị và các bạn, hôm nay thì tôi cũng vừa mới nhận được một thùng hàng. Đây là một chiếc loa Super Bass có khiển mà tôi vừa mới đặt về, giá cũng khá là rẻ. Rồi thì bây giờ tôi sẽ mở ra cho anh em cùng xem nhé. Vừa y luôn thưa quý vị. Đây là một chiếc Sub 5.1 và có cả khiển luôn nhé. Rồi, khiển rồi. Đây. Đây là điều khiển nhá, xấu quá. Đây là thưa quý vị, đây là chiếc Sub 5.1 của Watson. Ở đây thì các cái nút điều khiển này bị hư rồi, cho nên là nhưng mà vẫn dùng được điều khiển này nhá. Đây là phía sau. Đổ 5 cổng ra luôn. Đây thưa quý vị, đây là bị gãy mất một cái rắc ở chỗ này rồi. Vâng, như tôi đã thử trước đó thì chiếc loa này đang bị một cái lỗi như sau. Khi mà tôi bật nguồn lên thì nó chỉ nháy có mấy cái xong nó dừng và tắt luôn. Đấy, tôi sẽ bật lại cho quý vị xem này. Đấy, nháy 2 cái rồi tắt. Và khi tôi bật lên thì tiếng loa bass thì vẫn có nhận tín hiệu nhá. Tiếng loa bass nó ù lên một cái xong nó ngắt luôn. Rồi thì bây giờ tôi sẽ tháo ra xem thế nào nhá. Vâng, đây rồi thưa quý vị, tôi đã tháo chiếc loa này ra. Và phía bên trong thì tôi khá là ấn tượng, bởi vì cục biến áp rất là to. Và chiếc loa này thì đã được sửa từ trước đó rồi. Ở đây họ đã thay một cái con tụ 50V 3300mAh. Và chiếc loa này được sử dụng 7 con IC công suất 2030A. Thì tôi đã đo và kiểm tra rất là kỹ. Toàn bộ cái khối mạch và khối nguồn này đang hoạt động rất là ok. Tất cả các linh kiện đều không bị hư hỏng gì. Thì bây giờ còn có một vấn đề nữa là cái bảng mạch ở phía trước tôi chưa kiểm tra. Thì bây giờ tôi sẽ lắp tạm cái phần này lại. Vâng thưa quý vị, tôi đang kiểm tra rất là kỹ cái mạch này. Thì về phía sau thì tôi thấy đều ok hết. Thì quay lại phía trước của vỉ mạch thì ở đây là có một bác thợ trước đó là đã bẻ hết các cái nút bấm này đi rồi. Thì ở đây thì tôi cho rằng là nút điều khiển thì cũng có khi là không ảnh hưởng nhiều. Nhưng mà có thể là bác thợ đã nghĩ rằng là các cái nút này nó bị liệt hoặc là bị chập, thì các bác đã bẻ đi. Tuy nhiên rằng là vẫn không thể làm cái loa này chạy được. Vâng thưa quý vị, hiện giờ thì tôi đang khá là vui mừng quý vị ạ. Vì tôi đã tìm ra được nguyên nhân. Và cũng rất là may mắn, bởi vì cái chỗ này có rất ít người để ý đến. Và có thể là bác thợ trước thì cũng đã bỏ qua cái vấn đề này. Thì vấn đề nó nằm ở phía dưới cái búi dây này. Đấy, thì tôi sẽ chuyển sang một cái góc quay khác để cho quý vị nhìn rõ hơn. Vâng, đây rồi thưa quý vị, thì tôi có phát hiện ra là tại cái chỗ này. Đây, thì để tôi phóng to lên cho quý vị xem. Đây, mời quý vị xem. Thì tại cái chân này nó đang bị rạn nứt. Và tôi nghi ngờ rằng là có khi nguyên nhân là chiếc loa này không sử dụng được là do cái chân này. Thì bây giờ tôi sẽ chấm cái mối hàn vào đây xem thế nào nhé. Đây rồi thưa quý vị, sau khi chấm xong thì mối hàn đã ăn thiếc khá là đẹp rồi. Mời quý vị xem chỗ này. Thì bây giờ tôi sẽ cấp nguồn cho cái loa này xem thế nào nhé. Vâng thưa quý vị và các bạn, sau khi mà tôi đã hàn lại cái chân mà nó bị bong ra, thì bây giờ tôi sẽ cùng với quý vị kiểm tra xem là kết quả thế nào nhé. Và bây giờ thì tôi sẽ bật nút nguồn. Bây giờ thì tín hiệu bật lên nó đã khác rất là nhiều. Sau khi tôi bật nguồn lên thì toàn bộ bóng đèn đã nháy sáng và tắt. Đồng thời thì cái bóng này nó vẫn giữ nguyên, nó không tắt. Thì bây giờ tôi sẽ kích vào hai chân của cái nút nguồn này xem thế nào nhá. Như vậy là đã lên rồi thưa quý vị. Tôi rất là vui mừng và phấn khởi, bởi vì là hiện giờ là tôi đã thấy có chữ 5.1 ở đây. Rồi thì tôi đã tắt đèn đi để cho quý vị nhìn rõ hơn. Đây là chữ 5.120.
Và bây giờ thì tôi sẽ sử dụng điều khiển của chiếc loa này để tôi bấm chuyển. Đây rồi thưa quý vị, đây là chế độ CD. Đây là chế độ AU1, chế độ AU2. Với tín hiệu mà nó lên như thế này thì tôi tin chắc rằng là 90% chiếc loa này đã được sửa xong và có thể hoạt động ngay bây giờ. Thì bây giờ tôi sẽ kết nối với nguồn âm thanh để xem thế nào nhé. Vâng thưa quý vị, bây giờ thì tôi sẽ thay toàn bộ cái dàn nút này. Đây là nút mới. Thì thay hết vào đây luôn. Vâng thưa quý vị, tôi vừa mới thay dàn nút bấm này. Bây giờ đang cao và đẹp rồi. Đấy. Và hồi nãy thì tôi thấy cái dây này nó hơi lỏng cho nên là tôi đã nối lại. Bây giờ thì tôi sẽ cấp nguồn điện xem thế nào nhá. Đây rồi. Như vậy là bóng này là bóng nguồn đã sáng. Đấy, tôi để ý là những lần trước khi mà chưa thay cái nút này thì khi cấp nguồn thì cái bóng đèn bên cạnh này nó hơi sáng mờ mờ một chút. Nhưng mà sau khi thay cái nút bấm này thì cái bóng này nó không còn sáng mờ nữa. Đấy, bây giờ thì tôi sẽ bật nguồn. Rồi, ok. Như vậy là cái nút bấm này hoạt động tốt rồi. Rồi thì bây giờ tôi sẽ lắp vào với cái khung này và chạy thử xem thế nào nhé. Vâng thưa quý vị và các bạn, như vậy thì tôi cũng vừa mới lắp xong hoàn chỉnh cái phần mặt trước này vào. Và ở phía sau thì tôi đã gắn với 2 loa tay. Đây mời quý vị xem. Thì cái loa tay này là dạng jack AV, cho nên là tôi chế cái kiểu dây cài vào đây. Ở đây thì có tổng cộng là 5 loa tay nhá. 4 loa vệ tinh và 1 loa Kenter. Rồi thì đầu tiên thì tôi sẽ bật công tắc nguồn lên. Đấy. Tiếp theo thì tôi sẽ bật nguồn lên và tôi sẽ chọn vào chế độ CD input này. Rồi, đã có tiếng rồi thưa quý vị. Đây là tăng giảm volume này. Đấy. Tăng giảm bass này. Và đây, tiếng bass rất là ngon nha quý vị. Rồi, như vậy là chiếc loa này đã ngon rồi thưa quý vị. Tôi rất là vui mừng và phấn khởi bởi vì là chỉ với 150 thôi và một mối hàn thì tôi đã có được một chiếc loa bass rất là khỏe và thậm chí là có cả điều khiển từ xa nữa. Điều khiển này vẫn xài ok nha quý vị. Vâng thưa quý vị, trước đó thì tôi đã mua được của một anh trên Facebook một chiếc loa bass hàng xịn nha. Chiếc loa này rất là ngon và gân vô cùng mềm luôn. Gân béo này. Nó mềm hơn chiếc loa bass này rất là nhiều. Vâng thưa quý vị, chiếc loa bass này có kích thước là 16 cm và rất là may mắn. Kích thước của chiếc loa này cũng là 16 cm. Thì bây giờ tôi sẽ thay chiếc loa mà có gân mềm này vào đây để nghe tiếng bass xem là nó có hay hơn không. Tiếng bass tôi nghe và tôi cảm nhận là nó sâu hơn, chắc hơn và cảm giác như nó mềm mại hơn. Đây là điều khiển thưa quý vị. Vâng, như vậy thì tôi sẽ quyết định để cái chiếc bass này để nghe. Tôi nghe tôi thấy rất là vừa tai. Nghe nó mềm hơn và cảm giác như thể là nó tiếng bass nó uy lực hơn. Thì ít hôm nữa tôi sẽ kiếm 5 chiếc loa tay để chạy cho chiếc loa này xem nó như thế nào nhá.